Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình truyền hình tối nay, thứ Sáu, ngày 16 tháng 10 năm 2015 của Đài Truyền thanh Truyền hình Cát Tiên. Thưa quý vị, thưa các bạn, vào chiều ngày 13 tháng 10 năm 2015, Hội Nông dân huyện tổ chức lễ kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Hội Nông dân Việt Nam 14 tháng 10 năm 1930, 14 tháng 10 năm 2015. Dự buổi lễ có đồng chí Đinh Công Lý, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nông dân tỉnh, lãnh đạo Ban xây dựng Đảng, lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện, các đồng chí lãnh đạo Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân các xã, thị trấn và đông đảo cán bộ, hội viên Hội Nông dân huyện. Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống của Hội Nông dân Việt Nam, trải qua 85 năm hình thành, xây dựng và phát triển. Tổ chức hội và giai cấp nông dân Việt Nam đã khẳng định vai trò quan trọng của mình cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Cùng với sự lớn mạnh, phát triển không ngừng của Hội Nông dân Việt Nam, Hội Nông dân tỉnh, trong những năm qua, Hội Nông dân huyện đã tích cực vận động, hướng dẫn hội viên thực hiện có hiệu quả các phong trào thi đua yêu nước. Hội Nông dân huyện Cát Tiên đã trải qua 7 nhiệm kỳ đại hội. Dưới sự lãnh chỉ đạo của Đảng bộ huyện, sự quan tâm, giúp đỡ của Hội Nông dân tỉnh, Hội Nông dân huyện đã vững mạnh về mọi mặt. Đến nay, Hội Nông dân huyện có 11 cơ sở hội, xã, thị trấn với 6.990 hội viên. Phát huy truyền thống vẻ vang của giai cấp nông dân Việt Nam, trong những năm qua, cán bộ, hội viên Hội Nông dân huyện đã tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước do địa phương tổ chức hội phát động. Trong đó, nhiều phong trào thi đua được phát triển sâu rộng và nâng cao về chất lượng. Tiêu biểu là phong trào nông dân sản xuất kinh doanh giỏi, tương trợ giúp nhau phát triển kinh tế, vươn lên thoát nghèo. Qua đó, đã xuất hiện nhiều mô hình kinh tế trang trại, gia trại cho thu nhập cao, giải quyết việc làm cho nhiều lao động. Nhiều gương cán bộ, hội viên nỗ lực vươn lên thoát nghèo, xây dựng cuộc sống ấm no, ổn định. Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Hội Nông dân tỉnh và lãnh đạo Ban dân vận huyện ủy Cát Tiên ghi nhận và đánh giá cao các phong trào thi đua của Hội Nông dân huyện trong những năm qua và chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới. Dịp này, có 3 cá nhân trong tổ chức Hội Nông dân huyện được nhận kỷ niệm chương vì giai cấp nông dân Việt Nam. Chiều ngày 14 tháng 10, Hội Nông dân thị trấn Cát Tiên tổ chức lễ kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Hội Nông dân Việt Nam và ra mắt câu lạc bộ Nông dân với pháp luật. Dự buổi lễ có lãnh đạo Hội Nông dân huyện, lãnh đạo thị trấn và đông đảo cán bộ hội viên Hội Nông dân thị trấn Cát Tiên. Tại buổi lễ, cán bộ, hội viên Hội Nông dân thị trấn Cát Tiên cùng nhau ôn lại truyền thống của Hội Nông dân Việt Nam. Trải qua 85 năm xây dựng và phát triển với tiền thân là Hội Nông Đỏ và nay là Hội Nông dân Việt Nam, giai cấp nông dân và Hội Nông dân Việt Nam luôn đóng góp quan trọng cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Phát huy truyền thống vẻ vang ấy, trong những năm qua, Hội Nông dân thị trấn Cát Tiên không ngừng được xây dựng, củng cố, kiện toàn, thường xuyên đổi mới nội dung, phương thức hoạt động, đa dạng hóa các phong trào thi đua. Trong đó, nổi bật là phong trào nông dân thi đua sản xuất kinh doanh giỏi, đoàn kết giúp nhau giảm nghèo. Phong trào xây dựng văn minh đô thị được cán bộ, hội viên nông dân thị trấn tham gia với tinh thần hăng say, đoàn kết, phấn khởi. Nhằm đẩy mạnh tuyên truyền pháp luật, giải đáp, tư vấn pháp lý và kịp thời giới thiệu các văn bản pháp luật mới cho hội viên nông dân và quần chúng nhân dân, Hội Nông dân thị trấn Cát Tiên ra mắt câu lạc bộ Nông dân với pháp luật với 22 thành viên. Bà Nguyễn Thị Nương, Chủ tịch Hội Nông dân thị trấn Cát Tiên được bầu làm chủ nhiệm câu lạc bộ. Như tin chúng tôi đã đưa, lập thành tích chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Lâm Đồng lần thứ 10 và chào mừng kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10 năm 1930, 20 tháng 10 năm 2015. Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Cát Tiên phối hợp với Trung tâm Văn hóa Thể thao huyện tổ chức giải bóng chuyền hơi nữ huyện Cát Tiên lần thứ 2 năm 2015. Sau 6 ngày tranh tài sôi nổi, giải bóng chuyền hơi nữ huyện Cát Tiên lần thứ 2 bế mạc vào sáng ngày 15 tháng 10. Giải bóng chuyền hơi phụ nữ huyện Cát Tiên lần thứ 2 năm 2015 thu hút 110 vận động viên đến từ 11 đội bóng thuộc 11 cơ sở hội phụ nữ các xã, thị trấn trong huyện tham gia thi đấu. Sau 6 ngày tranh tài,
với 18 trận đấu diễn ra sôi nổi, nhiệt tình với tinh thần đoàn kết. Giải bóng chuyền hơi phụ nữ huyện Cát Tiên lần thứ 2 năm 2015 bế mạc vào sáng qua, ngày 15 tháng 10. Khép lại giải đấu, ban tổ chức trao giải cho các đội đạt thành tích cao. Với đội hình đồng đều, kỹ thuật vượt trội và sự phối hợp ăn ý, đội bóng chuyền hơi của Hội Phụ nữ thị trấn Cát Tiên đã xuất sắc giành giải nhất. Giải nhì thuộc về đội bóng chuyền hơi của Hội Phụ nữ xã Tiên Hoàng và đội bóng chuyền hơi của Hội Phụ nữ xã Tư Nghĩa đạt giải ba. Sáng qua, ngày 15 tháng 10 năm 2015, tại hội trường Ủy ban Nhân dân xã Nam Ninh, Trung tâm Dân số Kế hoạch hóa gia đình huyện Cát Tiên tổ chức hội thảo chia sẻ kinh nghiệm phụ nữ sinh con một bề làm kinh tế giỏi. Tại hội thảo, các đại biểu được cung cấp thông tin về thực trạng mất cân bằng giới tính khi sinh, kiến thức về dân số, bình đẳng giới, chính sách về dân số, kế hoạch hóa gia đình, sức khỏe sinh sản vị thành niên, hệ lụy của việc gia tăng tỷ số giới tính khi sinh, các giải pháp can thiệp giảm thiểu mất cân bằng giới tính khi sinh. Trong những năm qua, công tác dân số, kế hoạch hóa gia đình trên địa bàn huyện đã được các cấp, các ngành đặc biệt quan tâm. Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động các cặp vợ chồng trong độ tuổi sinh đẻ thực hiện tốt các biện pháp kế hoạch hóa gia đình, thực hiện việc xây dựng mô hình gia đình ít con, bình đẳng, tiến bộ và hạnh phúc. Tham gia hội thảo, các chị là phụ nữ sinh con một bề đã chia sẻ những kinh nghiệm trong phương pháp học tập, phát triển kinh tế gia đình, nuôi con khỏe, dạy con ngoan và thực hiện tốt chính sách dân số, kế hoạch hóa gia đình. Mặc dù sinh con một bề, nhưng các gia đình luôn thực hiện tốt chính sách dân số, kế hoạch hóa gia đình, chăm lo phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, làm giàu chính đáng. Trong đó có những gia đình hoàn cảnh còn nhiều khó khăn, thiếu thốn, nhưng vẫn đầu tư cho con cái ăn học đến nơi, đến chốn. Hội thảo chia sẻ kinh nghiệm phụ nữ sinh con một bề làm kinh tế giỏi được tổ chức nhằm thực hiện có hiệu quả công tác tuyên truyền, vận động, nâng cao hiệu quả công tác truyền thông, thay đổi nhận thức về dân số, kế hoạch hóa gia đình cho các cặp vợ chồng trong độ tuổi sinh đẻ trên địa bàn huyện, nhất là các gia đình sinh con một bề. Từ đầu năm đến nay, huyện Cát Tiên có trên 2.200 ha diện tích được sản xuất ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao, trong tổng diện tích gieo trồng là trên 18.500 ha, đạt tỷ lệ gần 81% so với kế hoạch. Nhờ đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân mạnh dạn, tích cực tham gia ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất, đồng thời hỗ trợ nông dân về kỹ thuật và một số vật tư nông nghiệp, cũng như tìm thị trường tiêu thụ. Nên từ đầu năm 2015 đến nay, huyện Cát Tiên có trên 2.200 ha diện tích được sản xuất ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao, trong tổng diện tích gieo trồng là trên 18.500 ha, đạt tỷ lệ gần 81% so với kế hoạch. Trong đó, diện tích được sản xuất ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao chủ yếu trong sản xuất đối với cây lúa. Được biết, trong vài năm gần đây, nhờ việc ứng dụng đảm bảo đúng quy trình sản xuất nông nghiệp công nghệ cao trong một số khâu sản xuất đối với cây lúa, như khâu chuẩn bị đất, xuống giống, chăm sóc và thu hoạch, sản xuất đồng trà, đồng vụ, nên năng suất và chất lượng lúa sản xuất ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao của huyện đạt kết quả khá cao. Việc ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao trong sản xuất, ngoài nhằm góp phần tạo ra sản phẩm sạch, an toàn hơn cho người tiêu dùng, còn góp phần tạo thế cạnh tranh, nâng cao giá trị cho mỗi sản phẩm của địa phương. Chỉ một cặp bò ban đầu, qua nhân giống phát triển dần dần, đến nay gia đình chị đã phát triển được đàn bò gần 20 con. Và chính nhờ việc nuôi bò không chỉ giúp gia đình chị thoát nghèo mà còn vươn lên khá giả. Đó là một gia đình nông dân ở thôn Ninh Thủy, xã Nam Ninh, gia đình chị Phạm Thị Mận. Trao đổi với chúng tôi, chị Phạm Thị Mận ở thôn Ninh Thủy, xã Nam Ninh thực sự vui mừng, phấn khởi. Dù cuộc sống gia đình chưa thực sự sung túc, giàu có, nhưng trong những năm qua, gia đình chị đã được an cư, cuộc sống ổn định và đặc biệt có điều kiện nuôi con cái ăn học đến nơi, đến chốn. Như nhiều gia đình khác tại xã Nam Ninh, gia đình chị Mận cũng lựa chọn hướng phát triển kinh tế gắn chăn nuôi với trồng trọt. Trong đó, chủ lực kinh tế của gia đình là nuôi bò. Chị Mận chia sẻ, nhận thấy nuôi bò mang lại hiệu quả kinh tế khá cao,
nên gia đình chị tiến hành nuôi bò từ hơn 10 năm qua. Ban đầu, do khó khăn về nguồn vốn nên gia đình chỉ nuôi có một cặp bò. Qua nhân giống phát triển dần dần và được Hội Nông dân xã tín chấp cho vay vốn. Đến nay, gia đình chị đã phát triển được đàn bò gần 20 con. Và chính nhờ việc nuôi bò không chỉ giúp gia đình chị thoát nghèo mà còn vươn lên khá giả. Được bằng sự giúp đỡ của các ban ngành đoàn thể, chính quyền địa phương rồi cũng như là trên xã bên Hội Nông dân tập thể, rồi cũng cho gia đình em vay số vốn là 15 triệu. Và trước kia là mua được, nói chung phải bù thêm vào thì được một cặp. Và nuôi rồi là cứ từ đấy là nhà em là cứ sinh sản ra, cứ con đẻ thì con đực to lớn thì bán, còn nếu mà con thì cái thì nó to để nuôi sinh sản tiếp. 2013 là bán được 99 triệu 700, còn 2014 là bán được 155 triệu, là 8 con bò với lại một cặp mẹ con trâu, và còn hiện giờ là còn được 19 con. Ngoài nguồn thức ăn là tinh bột như bắp, mì, để đảm bảo và chủ động đủ nguồn thức ăn xanh cung cấp cho đàn bò để bò lớn nhanh, khỏe mạnh, gia đình chị Mận đã trồng cỏ và mỗi ngày đều tổ chức đi chăn thả. Trong quá trình nuôi, gia đình chị Mận luôn chú trọng khâu chăm sóc như về khẩu phần ăn, vệ sinh chuồng trại, tiêm thuốc phòng bệnh cho đàn bò, đảm bảo đúng quy trình kỹ thuật mà địa phương, các ngành chức năng hướng dẫn, khuyến cáo. Nên kể từ khi nuôi, đàn bò của gia đình luôn khỏe mạnh, béo tốt. Nói chung là được như bên khuyến đông của thôn ấy là cũng đi tiêm thường xuyên. Và mùa mưa gió là mình cũng tiêm phòng, đôi khi ví dụ như mà có dập dịch ở đâu mà nó đau mắt hay là ấy là mình cũng mua nước muối thường xuyên này là cho nó uống. Như nhiều nông hộ tại các địa phương trong huyện Cát Tiên thì việc nuôi bò đã giúp cho gia đình chị Phạm Thị Mận ở thôn Ninh Thủy, xã Nam Ninh thoát nghèo rồi vươn lên xây dựng cuộc sống khá giả với mức thu nhập hiện tại hàng trăm triệu đồng mỗi năm. Chương trình truyền hình tối nay của Đài Truyền thanh Truyền hình Cát Tiên đến đây xin tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào, tạm biệt.